Chào các bạn quay lại với kênh YouTube của mình. Trước mắt các bạn đang thấy là Tokyo Skytree. Đây là tháp truyền hình cao nhất thế giới các bạn. Buổi tối thì nó lên đèn cực kỳ đẹp luôn các bạn. Chỗ này thì khách du lịch cũng hay đến tham quan, tại nó cũng là một địa điểm du lịch khá là nổi tiếng ở Tokyo. Mình thì có việc cho nên là định kỳ hàng tháng mình cũng hay ghé qua đây. Và ở trong cái khu mua sắm ở ngay phía dưới chân tháp này, ngay chỗ khu Tokyo Solamachi này thì nó có một cái tiệm cá cảnh các bạn. Sẵn đam mê cá cảnh thủy sinh cho nên là cứ thấy tiệm cá cảnh là mình lại lân la vào xem. Thì trong video clip này các bạn hãy cùng mình đi xem thử xem là cái tiệm cá cảnh nằm ở dưới chân tháp Tokyo Skytree này, tháp truyền hình cao nhất thế giới, thì nó có gì đặc biệt không nha các bạn. Đây là cái đường để đi vào trong cái tiệm đó này. Như là mình vừa quay thì từ cửa chính các bạn cứ đi thẳng vào thì cái tiệm cá cảnh đấy nó nằm ở phía bên trái. Mình thấy cái tiệm cá cảnh mà nằm ở vị trí này nó cũng khá là đặc biệt đó các bạn. Vì hầu hết các cái tiệm cá cảnh mà mình đi ở bên Nhật thì nó nằm ở cái chỗ mà diện tích nó cũng rộng rãi. Còn cái chỗ này thì nó chỉ là những cái gian nhỏ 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 và người thì rất là đông. Nó hợp với những cái mặt hàng khác hơn. Và đây, đã tới cái tiệm đó rồi đây các bạn. Cái tiệm này thì cũng bé bé xinh xinh thôi. Nhưng mà nó bán cũng đa dạng các cái mặt hàng lắm các bạn. Tí nữa thì mình cùng nhau đi qua xem một lượt. Tiệm này thì có tên là Awa Forest nha các bạn. Đầu tiên thì ở cửa có một cái mặt hàng khá là thú vị. Đối với các bạn ở Việt Nam mình thì những cái này thì đi xin được, nhưng mà bên này là phải mua các bạn. Đó là bèo. Một cái túi như vậy thì có giá 950 yên, tức là khoảng 150 ngàn đó các bạn. Cái này thì bạn nào nuôi Abistorama thả vào cũng được, nó cũng tăng tác dụng lọc nước đồ các thứ. Còn phía trên này thì họ bán khá là nhiều mấy con cá họ để trong túi sẵn này. Thực ra đây chỉ là cá vàng đồ của mình thôi các bạn. Rồi Yamato, tức là tép Yamato các bạn. Tép để nó ăn rêu tảo rồi á. Họ chia ra thành những cái túi nhỏ vậy họ để họ bán. Một cái túi như vậy thì cũng cỡ 1 sen Nhật, tức là khoảng 160-170 ngàn Việt Nam đồng mình. Mấy cái túi rong kia thì cũng cỡ giá đó các bạn. Nói chung là do cái mặt bằng ở đây hay sao nên là mình thấy giá cả khá là đắt. Ở phía bên này thì cũng có thêm mấy cái beta này các bạn. Họ bán khá là nhiều cá beta. Một con thì có giá khoảng 2 sen, tức là khoảng 320 ngàn Việt Nam đồng mình. Tặng luôn cái hũ các bạn. Nói chung là so với những cái chỗ khác thì mình thấy giá cá ở đây đắt các bạn. Tiệm này thì cũng giống như hầu hết các cái tiệm cá cảnh thủy sinh Nhật khác, họ trang trí khá là đẹp và sinh động. Ở góc này thì họ có bố trí các cái màn hình LED để mà chiếu liên tục hình ảnh các cái bể cá thủy sinh. Nhìn thì nó cũng sinh động các bạn. Tuy là diện tích hẹp nhưng mà đồ đạc ở đây thì cũng khá là đa dạng. Ở bên này thì có lũa, đá rồi các cái vật trang trí thủy sinh. Phía trên này là lọc Ehem này các bạn. Ở bên Nhật này thì chủ yếu anh em chơi thủy sinh thì dùng lọc Ehem này là chính. Phía bên phải này thì là đủ các thể loại lũa. Chủ yếu cũng toàn là lũa với đá nhỏ nhỏ bé bé vụn vụn thôi các bạn. Tại vì cái diện tích của cửa hàng này nó cũng không lớn á. Phía trên này thì họ cũng có bố trí một vài các cái bể thủy sinh nhỏ nhỏ. Nhìn cũng thích mắt các bạn. Nói chung là họ chăm nhìn cũng kỹ, cũng xanh mướt, nhìn cũng đẹp các bạn. Đi ra cái phía ngoài này thì có thêm vài hồ nữa này các bạn. Ở phía trước chính diện thì có 3 hồ. Hồ nhìn hồ Cubit không à các bạn, nhưng mà nhìn cũng đẹp. Nói chung đây là cái phong cách mà ở bên Nhật họ hay chơi các bạn, nhìn nó tự nhiên á. Phía trên này thì họ có trồng một cái cây gì mà nó leo lên rất là xanh mướt và rất là đẹp này. Cái cây này thì trong mấy cái hồ thủy sinh nhà mình cũng trồng, rễ nó đâm ra rất là nhiều và lọc nước rất là tốt, nhưng mà mình quên bà nó tên nó rồi các bạn. Còn cái chỗ ở phía dưới này thì là bạn biết họ đã bán gì không? Họ bán mấy cái con ốc mượn hồn đó các bạn. Lúc mà bé thì mấy con này ở cổng trường Việt Nam mình nhiều lắm. Còn phía bên này là đúng kiểu dụ con nít để bào tiền này các bạn. Họ thả mấy cái đồ chơi vớ vẩn cho bọn con nít nó vớt á. Nhưng mà một lần vớt này là 500 yên các bạn. Tức là khoảng 75 ngàn, 80 ngàn các bạn. Ở đây thì họ cũng có bán hồ khá là nhiều. Và ở trên thì cũng có những cái hồ họ làm sẵn, nhưng mà toàn là hồ cạn đó các bạn. Bên Nhật này thì họ còn hay thích chơi mấy cái kiểu hồ reo như vậy. Để trong nhà nhìn cũng đẹp. Ở đây có thêm cả con ếch này các bạn. Cái kiểu bán cạn này thì họ hay thả ếch vào họ nuôi.
Ếch này là ếch gì thì mình không có chuyên nên mình cũng không có rành các bạn. Nhưng mà cứ mỗi hồ vậy là có một con ếch. Mà cái con ếch đấy giá nó cũng đắt lắm các bạn. Một con ếch đó là khoảng 7.800 yên, tức là khoảng 1,5 triệu của mình á. Còn nếu mà mua nguyên cả cái set, cả cái hồ với cái này luôn á thì khoảng 3-4 triệu gì đấy. Mình thì chỉ thích thủy sinh thôi chứ cũng không có chơi bán cạn, với cũng không có chơi mấy con ếch này nên cũng không biết giá trị nó ở Việt Nam rồi như thế nào. Nhưng ở bên này nó cũng nhiều dòng lắm các bạn. Còn đây, cái bể bên trái này là họ xếp mấy con ốc mượn hồn hồi nãy họ thả vào này. Họ thả kiểu nuôi kiểu thả ốc mượn hồn xong rồi thêm mấy cây lũa với lại đất nó tơi tơi một tí á. Tụi nó hay sống kiểu này ẩm ẩm á các bạn. Nhật thì họ thích chơi kiểu nhìn lạ lạ này. Lúc bé thì mình cũng nuôi tụi ốc mượn hồn này nhiều lắm. Còn bên phải này là cua các bạn, cua màu các bạn. Bên này thì cũng nhiều mấy cái loại này. Tụi nó đa dạng lắm, đủ màu sắc nhìn đẹp lắm các bạn. Nhưng mà mình lại thích cá hơn. Cua này thả vào thì nó kẹp cá nó ăn hết. Cho nên là tới giờ mình vẫn chưa nuôi. Giá của một cái con cua màu này họ bán là khoảng 1,8 cm, tức là khoảng 320.000 rồi các bạn. Không biết thì Việt Nam mình có ai chơi mấy cái dòng này không, nhưng mà thả tụi nó vào xong rồi tụi nó bò rồi đánh nhau đồ cũng sinh động lắm các bạn. Như các bạn đang nhìn thấy là con đỏ với con tím ở trên màn hình đó, nó đang đánh nhau đó các bạn. Còn phía bên này là mấy cái hồ nhỏ nhỏ họ trồng mấy cái cây thủy canh mà nó mọc vượt lên trên khỏi mặt nước á. Để mà ai thích thì mua về trang trí á, họ có để thêm mấy cái đồ trang trí phổ biến bên Nhật vào trong á. Còn phía bên này là cá này các bạn. Ở đây thì họ bán cũng khá là đa dạng các cái loại cá, nói chung là các cái loại cá thủy sinh phổ thông thôi. Giá ở đây thì hầu hết nó nhỉnh hơn các cái shop thủy sinh khác ở Nhật một tí các bạn. Do mặt bằng ở chỗ này nó đắt á. Nhưng mà cá ở đây thì mình trông khá là khỏe, với lại họ chịu khó vệ sinh hồ rồi nhìn nó sạch sẽ tươm tất lắm các bạn. Còn ở giữa này thì họ cũng có một cái góc nhỏ đủ các cái loại vật dụng thuốc men đồ, rồi các cái vật dụng trong hồ thủy sinh nhỏ dành cho anh em chơi cá. Nói chung là đủ hết các bạn, khá là đa dạng. Mình cũng lướt lướt qua một tí để cho anh em biết trong cái shop này nó có cái gì thôi. Phía này thì có cả cây thủy sinh rồi các bạn, cũng nhiều. Cây thủy sinh đây thì được cái họ cũng chịu khó chăm nên là nhìn cũng xanh mướt rồi, nhìn ok lắm các bạn. Phía này thì cũng có một cái góc nhỏ những cái sản phẩm của ADA các bạn. Anh em nào chơi thủy sinh thì quá rành về cái thương hiệu này rồi, rất là nổi tiếng. Thì đấy, sẵn đi công việc và thấy một cái tiệm cá ngay dưới Tokyo Skytree là một cái địa điểm du lịch khá là nổi tiếng, nên mình tranh thủ mình quay lại cho các bạn xem. Và anh em đồng ngư nào mà có qua Nhật du lịch mà có đến Tokyo Skytree thì nếu mà muốn tham quan một cái tiệm cá ở Nhật á thì có thể ghé tới địa chỉ này ngay dưới chân tháp thôi các bạn. Thôi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các cái video clip khác trên kênh YouTube của mình nha.